Welcome to Google Sheet. Xin chào các bạn đến với Google Sheet. Hôm nay chúng ta cùng tiếp tục tìm hiểu về cảnh báo nhập dữ liệu văn bản sử dụng Data Validation. Thì trong cái video 039 tôi đã hướng dẫn các bạn cách tạo danh sách chọn nhập dữ liệu sử dụng Data Validation. Thì trong cái lần này tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách để tạo ra các cảnh báo nhập liệu khi chúng ta nhập dữ liệu sai. Thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì các bạn có thể vào sheet link file, chúng ta quét mã QR code để chúng ta tải file về chúng ta tham khảo và làm theo. Thì ở đây khi chúng ta nhập dữ liệu, mục đích của chúng ta là chúng ta đưa ra cái cảnh báo này nhằm mục đích là giúp cho hạn chế các sai sót trong quá trình nhập liệu và giúp cho việc tổng hợp phân tích báo cáo sau này nó được một cách nhanh chóng và chuẩn xác. Thì ở đây chúng ta sẽ có cái đưa ra đầu tiên của chúng ta. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về cái nhập liệu văn bản. Thì nhập liệu văn bản nó sẽ bao gồm, đó là yêu cầu cái nhập liệu phải bao gồm, ví dụ như chúng ta ở đây tôi có cái dữ liệu là chúng ta yêu cầu phải nhập là nó có từ Hồ, thì chúng ta ví dụ làm như vậy, Hồ, ở đây nhập Hồ. Nhưng mà nếu chúng ta nhập Nguyễn thì nó sẽ là đưa ra cảnh báo là nhập là không chính xác, phải có từ Hồ, ví dụ như vậy. Thì đó là cảnh báo với văn bản bao gồm. Và cảnh báo văn bản không bao gồm, ví dụ như ở đây chúng ta không bao gồm từ Hồ, thì ở đây nếu chúng ta nhập văn bản có ta bao gồm từ Hồ thì ví dụ như Hồ thì nó sẽ cho phép nhập. Đây là có hai tùy chọn, một là nó có cho phép nhập và không cho phép nhập, nhưng mà cho phép nhập nhưng mà nó đưa ra cảnh báo. Ở đây tôi tùy chọn là cho phép nhập nhưng mà đưa ra cảnh báo, thì nó sẽ có cảnh báo là có nút màu đỏ này là nó cảnh báo là nhập đã bị sai. Thì tiếp theo nữa là văn bản là chính xác, thì chúng ta yêu cầu phải nhập một văn bản chính xác. Thì nếu chúng ta nhập không chính xác là nó sẽ đưa ra cái cảnh báo là nhập sai. Ví dụ ở đây chúng ta đưa ra cái văn bản là chúng ta yêu cầu phải nhập là từ duyệt thôi, chứ không được là có từ khác. Ví dụ chúng ta yêu cầu lãnh đạo giám đốc công ty phải nhập từ duyệt, thì chúng ta nhập chữ duyệt thì nó là đúng. Nhưng mà nếu ví dụ như nhiều lúc chúng ta muốn là chữ đồng ý thì chúng ta sẽ đưa ra cảnh báo là nhập dữ liệu sai và không cho phép nhập, ví dụ như vậy. Hoặc là duyệt nhưng mà thiếu ký tự, thì đó là duyệt văn bản chính xác. Thì tiếp theo, cảnh báo tiếp theo nữa là văn bản là một email, thì chúng ta làm như thế nào? Thì chúng ta chọn là văn bản là địa chỉ là phần 1 là email. Thì khi chúng ta nhập cái địa chỉ email, ví dụ như Hồ Quang Hướng gmail.com, thì khi chúng ta nhập là nó chính xác. Nhưng mà nếu chúng ta nhập là Hồ Quang không, chúng ta không có cái nó sẽ đưa ra cảnh báo là nhập email không chính xác. Thì nếu về một văn bản là một đường dẫn URL thì nó sẽ yêu cầu như thế nào? Thì khi chúng ta nhập một văn bản, nếu chúng ta nhập ví dụ như dân trí thì chúng ta nhập dân trí không, nó sẽ yêu cầu là nhập không chính xác, ví dụ như vậy. Nhưng mà nếu chúng ta nhập đầy đủ dân trí.vn vn thì nó sẽ yêu cầu, nó sẽ được là cho phép là nhập. Hoặc là giải pháp Excel, nếu chúng ta nhập giải pháp Excel không thì chúng ta thấy nó sẽ đưa ra cảnh báo và không cho phép nhập. Nhưng mà nếu chúng ta nhập đầy đủ đúng cái đường dẫn của giải pháp Excel thì nó sẽ cho phép nhập. Thì đó là các nội dung cảnh báo đối với văn bản. Thì đầu tiên tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo một cảnh báo khi văn bản với bao gồm nội dung. Thì đó là chúng ta vào data, chúng ta chọn data validation, thì chúng ta trong này chúng ta sẽ chọn là add rule. Thì chúng ta tùy chọn vào cái cột nào, cái hàng nào chúng ta cần muốn đưa ra cảnh báo nhập liệu thì chúng ta sẽ tùy chọn. Ở đây tôi muốn chọn là từ A3 đến A và chúng ta bấm OK. Sau này trong điều kiện này chúng ta chọn là test content, thì chúng ta chọn test content. Ở đây tôi muốn là đưa ra cảnh báo nhập liệu là phải có bao gồm từ Hồ. Thì trong này cái cảnh báo tùy chọn nâng câu, nếu nhập sai thì nó sẽ là chúng ta có thể là bạn nhập sai. Cái đưa ra cảnh báo này các bạn có thể nhập bất kỳ cái yêu cầu nào của bạn nhập vào trong này. Và theo nữa là tùy chọn, khi tùy chọn nhập sai nó sẽ có hai tùy chọn. Đó, một là khi nó đưa cho phép nhập và đưa ra cảnh báo, hoặc là tùy chọn thứ hai đây là không cho phép nhập. Thì ở đây tôi không cho phép nhập thì chúng ta như vậy khi chúng ta nhập sai là nó không cho phép nhập. Đó, nó như vậy. Và chúng ta nhập đúng là nó sẽ cho phép nhập.
chúng ta chú ý nó không phân biệt chữ hoa hay chữ thường. Đó. Thì đó là cái tùy chọn là bao gồm văn bản. Thì không bao gồm văn bản thì nó cũng vẫn tương tự như vậy, chúng ta vẫn vào data, chúng ta chọn data validation. Thì trong cái này chúng ta ở đây chúng ta sẽ chọn là coi như add, cũng add ruler, nhưng thay vì trong cái này chúng ta chọn điều kiện đó là chúng ta chọn là test doesn't contain. Đó, chúng ta sẽ nhập cái văn bản nào chúng ta không yêu cầu, ví dụ như vậy hồ, và chúng ta đưa ra cảnh báo. Thì ở đây chúng ta sẽ cũng có hai tùy chọn, chúng ta chọn nhập bất kỳ. Đó, chúng ta ở đây tôi chọn là cho phép nhập nhưng mà đưa ra cảnh báo. Khi chúng ta nhập sai là nó sẽ đưa ra cảnh báo. Thì đó là như vậy. Thì khi chúng ta nhập sai là nó sẽ đưa ra cảnh báo, có từ hồ là nó sẽ đưa ra cảnh báo. Và nhập bên văn bản chính xác thì cũng vẫn tương tự như vậy. Thì ở đây chúng ta sẽ cũng vẫn là vào data validation, chúng ta tùy chọn là add rule. Thì trong này cái cột là chúng ta cần đưa ra là chúng ta chọn là cái cột là từ C3 đến C. Và chúng ta điều kiện của chúng ta là chúng ta chọn nó là test exactly, thì chúng ta chọn là cái văn bản chính xác đó là duyệt. Và chúng ta tùy chọn nâng cao, trong tùy chọn nâng cao chúng ta sẽ đưa ra cảnh báo nhập liệu sai. Thì chúng ta chọn bất kỳ cái thông báo nào của chúng ta, và ở đây chúng ta chọn là yêu cầu là khi nhập sai thì nó cho phép nhập, hoặc không là không cho phép nhập. Thì ở đây tôi không cho phép nhập và chúng ta chọn OK. Khi chúng ta chọn là đồng ý thì nó sẽ là cũng bị sai. Đó, nó chỉ được từ duyệt thôi. Chúng ta như vậy. Thì về email thì cũng vẫn tương tự như vậy. Thì chúng ta thay vì cái là các thông báo trên thì chúng ta chọn là test evaluate email, thì chúng ta chọn như vậy, và tùy chọn nâng cao chúng ta vẫn tương tự như vậy. Thì đó là cái tùy chọn đối với là địa chỉ email. Hoặc là đối với địa chỉ URL thì chúng ta cũng vẫn tương tự như vậy, và nhưng mà ở đây điều kiện của chúng ta là chúng ta chọn test valid URL, thì chúng ta chọn như vậy. Và tùy chọn nâng cao chúng ta chọn cái là cái đánh là bạn nhập sai, ví dụ như vậy, bạn nhập sai. Xong đây tùy chọn chúng ta cũng có hai tùy chọn là cho phép nhập như đưa ra cảnh báo, hoặc là không cho phép nhập. Ở đây tôi chọn là cho phép nhập nhưng mà đưa ra cảnh báo. Khi chúng ta nhập là dân trí, ví dụ như vậy, thì chúng ta thấy nó cho phép nhập nhưng mà đưa ra cảnh báo là bạn phải nhập là URL, chúng ta chú ý như vậy. Thì đó là cái hôm nay chúng ta sẽ đã tìm hiểu về cách đưa ra cảnh báo khi nhập liệu văn bản sử dụng data validation. Thì các bạn có thể vào Seeking File để chúng ta quét mã QR code, chúng ta tải file về tham khảo và làm theo. Thì trong các video sau tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo cảnh báo khi nhập đối với là dữ liệu là number, và cái dữ liệu đó là một công thức. Thì một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn thấy video này hay, xin các bạn like, subscribe và chia sẻ cho mọi người cùng theo dõi. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều.